Chào mừng Nị quay trở lại với loạt bài giới thiệu về nhạc cổ điển. Hôm nay á, để bắt đầu cô có một cái bài hát khởi động cho Nị để Nị nghe nha. Đây là bài Tout l'amour, một bài nhạc Pháp rất là vui tươi. Giờ mình cùng nghe nha. Tout l'amour que j'ai pour toi est brûlant comme un feu. Il est grand et plein d'éclat, c'est si bon d'être heureux. Mes cris de joie, je te les dois, car rien pour moi n'est plus que toi-même quand tu n'es pas là. Tu es présent, bien présent. Tout l'amour que j'ai pour toi est plus fort. Rồi, nghe dễ thương ha Nị. Giờ thì Nị nghe tiếp bài này mà phiên bản nhạc nhẹ để coi là Nị nhận ra bài này là bài gì chưa nha. Quen lắm đó. Bắt đầu nha. Rồi, nhận ra bài này là bài gì chưa Nị? Đây á, là bài Feliz, một bản nhạc rất nổi tiếng mà ai học piano cũng muốn học hết á. Thì Nị biết không, đây là nhạc cổ điển đó. Bất ngờ chưa? Bản gốc của bài này á, tên là Bagatelle số 25 Cung La Thứ, được nhà soạn nhạc Ludwig van Beethoven viết vào đầu thế kỷ thứ 19. Giờ mình nghe bản gốc thử nha. Rồi, đó, Nị thấy không? Không phải nhạc cổ điển nào cũng khó nghe. Thực tế là có những bản nhạc cổ điển mình nghe mỗi ngày và thấy hay, nhưng không biết đó là nhạc cổ điển. Nay á, mình sẽ tìm hiểu xem nhạc cổ điển thật ra là gì và làm sao để phân biệt được giữa nhạc cổ điển và những loại nhạc khác nha. Đầu tiên, cô muốn hỏi Nị, cổ điển nghĩa là gì hả Nị? Là mấy thứ cũ cũ, đúng đó, nhưng mà chưa có đủ đâu. Ví dụ như Nị có cái quần cũ thì mình gọi nó là cái quần cũ, chứ đâu có ai gọi đó là cái quần cổ điển đâu, đúng không Nị? Cổ điển á, nói vắn tắt là những giá trị nghệ thuật lâu đời được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Lưu ý là phải có giá trị nghệ thuật nha. Giá trị ở đây á, là cái đẹp nè, tính thẩm mỹ, sự cân xứng, hài hòa được mọi người khen ngợi. Nên cũng sẽ không có chuyện một em bé cách đây mấy thế kỷ vẽ bậy lên tường rồi bức tranh đó mấy trăm năm sau được xếp vào hội họa cổ điển. Không có chuyện vậy đâu nha Nị. Ngoài nhạc cổ điển ra thì mình còn có hội họa cổ điển nè, kiến trúc cổ điển, văn chương cổ điển, vân vân vân. Cụm từ cổ điển này cũng chỉ mới xuất hiện vào thế kỷ thứ 19 thôi. Lúc đó ở Đức người ta có phong trào nghe lại nhạc từ thế kỷ thứ 18 và họ đặt tên cho dòng nhạc hay ho đó là nhạc cổ điển. Giờ thì mình tạm biết vậy ha. Cô sẽ nói kỹ hơn vào những bài sau. Bây giờ mình đi tiếp phần tiếp theo của bài hôm nay, đó là làm sao để phân biệt được một bài nhạc là nhạc cổ điển đây. Thì dựa vào những gì cô được học và được đọc thì có 5 điểm khác nhau chính giữa nhạc cổ điển và nhạc đại chúng. Tiếng Anh gọi nhạc đại chúng đây là popular music, tức là những loại nhạc phổ biến với số đông mọi người đó Nị. Ở Việt Nam thì có một cái cụm từ là nhạc trẻ, nhưng mà cô thấy nó không phù hợp do những nhạc như kiểu nhạc của chú Tuấn Ngọc hát nè, thì thật ra đâu phải nhạc trẻ đâu, nhưng cũng không thể xếp vào nhạc cổ điển được. Nên để tránh phức tạp,
cô gom lại thành nhạc đại chúng cho Nị đỡ rối. Vậy ha. Rồi, điểm khác nhau đầu tiên á, là nhạc đại chúng thường sử dụng nhạc cụ điện tử, tiếng Anh là electric instrument, để biểu diễn. Ví dụ như piano điện, guitar điện nè, đàn organ điện tử nè. Còn nhạc cổ điển thì sử dụng nhạc cụ acoustic. Thì acoustic instrument, tiếng Việt là nhạc cụ mộc, tức là âm thanh được tạo thành từ những vật liệu tự nhiên, ví dụ như gỗ chẳng hạn. Điều đó làm nên sự khác biệt trong âm thanh giữa hai loại nhạc đó Nị. Ví dụ như đây là tiếng của nhạc cụ điện tử nè. Còn đây là tiếng của nhạc cụ acoustics. Rồi, thấy khác nhau đúng không Nị? Thì điểm khác nhau tiếp theo là nhạc đại chúng thường đi kèm lời nhạc, dùng lời nhạc để kể chuyện. Còn nhạc cổ điển đa số là không lời, dùng giai điệu để kể chuyện. Đa số thôi nha. Dĩ nhiên là vẫn có những thể loại nhạc cổ điển có lời, ví dụ như opera chẳng hạn, nhưng mà rất ít nếu so với đa số. Điểm khác nhau thứ ba là nhạc đại chúng thường ngắn và giai điệu có những đoạn điệp khúc lặp đi lặp lại. Ví dụ như một bài hát mình hay nghe dài lắm là tầm 5 phút thôi, còn thường thường là cỡ 2-3 phút là hết bài rồi. Còn nhạc cổ điển thì đa số sẽ dài hơn, có khi là 10-15 phút, cũng có thể lên tới nửa tiếng 45 phút tùy bài. Và giai điệu thì ít lặp lại. Để tưởng tượng khi mà nghe nhạc cổ điển cảm giác như từng cái lớp giai điệu mới nó cứ mở ra từ từ theo thời gian vậy Nị. Đó cũng là một điều rất là thú vị nếu như mình hiểu được và cảm được. Điểm khác nhau thứ tư là thường ca sĩ khi biểu diễn nhạc đại chúng sẽ hát mà không cần nhìn nốt nhạc, và có thể hát đôi chỗ hơi khác so với sáng tác ban đầu. Ví dụ như hát chỗ đó chậm hơn chút, phiêu hơn chút hoặc là nhanh hơn chút, tùy sở thích của ca sĩ. Nhưng khi biểu diễn nhạc cổ điển thì thường người nghệ sĩ sẽ phải nhìn nốt nhạc, cái bản nốt nhạc còn gọi là bản tổng phổ đó Nị, và đảm bảo là thể hiện tác phẩm đúng với sáng tác của nhà soạn nhạc. Nhất là đối với những bản nhạc được chơi bởi một dàn nhạc lớn như vậy nè. Việc theo sát tổng phổ sẽ đảm bảo các nhạc cụ chơi cùng nhau một cách hài hòa, ăn khớp, không có bị lệch tông với nhau. Và điểm khác biệt cuối cùng là nhạc đại chúng thì sẽ có cái người ta gọi là strong beat. Beat ở đây nghĩa là nhịp, tức là phần nhấn vào đầu mỗi nhịp nó sẽ mạnh và rõ ràng hơn nhạc cổ điển. Ví dụ như bài này, Nị chú ý phần đệm của trống ở đầu nhịp nha Nị. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think. Ngầu ha Nị, phần trống nhịp rất là mạnh và rõ Nị ha. Giờ mình sẽ cùng nghe một bản nhạc cổ điển nhẹ nhàng để thấy rõ sự khác nhau nha. Như Nị thấy đó, phần nhịp được nhấn rất là nhẹ nhàng, hầu như không nhận ra nếu mình không để ý. Tuy nhiên vẫn có những trường hợp ngoại lệ, ví dụ như đoạn nhạc sau đây.
Đây á, là chương 4 trong Symphony số 9 của nhà soạn nhạc Dvorak. Symphony này á, còn có tên là From the New World. Phần nhịp vẫn được nhấn rất rõ, đầu mỗi đoạn sẽ có những phần gằn mạnh về âm thanh để tăng tính hoành tráng và kịch tính. Nghĩ tưởng tượng đây giống như là một con tàu đến từ thế giới mới vậy đó. Và những cái phần gằn về âm thanh nó giống như là những đợt sóng vỗ vào mạn tàu, rầm, rầm, rầm. Nhưng mà dù sao thì mình vẫn nhận ra đây là nhạc cổ điển, vì mình dựa trên 4 yếu tố còn lại như cô đã nói ở bên trên đó Nị. Ok, hôm nay học tới đây thôi. Những bản nhạc sử dụng trong bài á, cô sẽ để link bên dưới cho Nị nghe nha. Nị có thể thử nghe nguyên bài xem sao. Hy vọng là Nị thấy video này bổ ích và thú vị. Hẹn gặp Nị vào bài tuần sau nha. Hành trình của nhạc cổ điển từ đêm dài Trung Cổ đến ánh sáng phục hưng. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.